Ok thì hello và xin chào tất cả các bạn. Thì tiếp tục lại quay trở lại với kênh của mình. Thì hôm nay chúng ta sẽ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tăng âm lượng của một chiếc máy tính. Để mình một tí nhé. Chúng ta sẽ tăng âm lượng cái này bằng một app. Để mình xóa cái app này. Rồi, sau khi mình đã xóa rồi nhá. Bây giờ chúng ta đầu tiên ấy, để cài được cái này thì mình sẽ sao browser này. Cái link để cài cái này thì mình sẽ để dưới phần mô tả nhé. Ok. Cái phần mềm này ấy, bình thường máy tính của mình ấy là chỉ tăng được đến 100 thôi đúng không? Tiếng đôi khi vẫn hơi nhỏ. Ok. Ok, mình tải ở đây này. Ok, tí nữa mình sẽ để cái link ở dưới nhá. Sau khi cài xong Khoa sẽ mở lên và setup. Đây. Thì setup cũng nhanh thôi. Cứ bấm next. Đây thì bắt đầu sang I accept nhá. I accept nhá. Chứ nếu để như thế này thì không bao giờ được. Mình đảm bảo luôn. Này, nó không connect nhá. Mình chỉ back được thôi. Nên mình phải bấm lên đây. Bấm next. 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 Install. Để nó install đi. What the heck? Không được. Ok, mình sẽ set up. Ok, next. I accept, next, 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 install. Nhanh thôi. Chơi này. Protein này. Mà thực ra thì mình đã cài trước rồi nhá. Bây giờ mình sẽ set bằng cái file cũ coi có được không nhá. Chứ cái file này hình như nó không được rồi. Ok, run S thì không được. Đây cái file này này. Chắc là mình cài hai file cho nên nó không cho. Run. Ok. Next. I accept. Next. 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 And what? Inox tiếp. Mẹ, cay quá rồi đấy. Và thế là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách tăng âm lượng một cách đơn giản nhất. Nếu bạn nào làm thành công thì đừng có ngại gì mà không để lại cho mình một subscribe, một like. Và các bạn cũng có thể comment ở dưới phần bình luận để nói là muốn làm video gì tiếp theo, hoặc là mình làm có sai sót gì không. Ok, bye.